Bạn muốn bán hàng online nhưng không biết phải bắt đầu từ đâu, không biết làm thế nào, không có ai hướng dẫn chi tiết. Bạn là chủ shop mỹ phẩm, chủ spa, chủ nhà thuốc đang muốn tìm kiếm dòng sản phẩm cao cấp, chất lượng với quyền lợi tốt, được công ty hỗ trợ marketing và chăm sóc khách hàng. Bạn đam mê kinh doanh và đang tìm kiếm một cơ hội để kinh doanh nâng cao thu nhập, tự chủ tài chính. Bạn muốn chủ động thời gian, muốn kinh doanh nhưng chưa biết kinh doanh thế nào, chưa có phương hướng giải pháp khả thi, chưa tìm được thương hiệu phù hợp và đảm bảo. Bạn là dân văn phòng, có nhiều thời gian rảnh, thu nhập kém. Bạn mong muốn tìm kiếm thương hiệu uy tín, chất lượng để kinh doanh theo xu hướng mới. Bạn muốn phát triển hệ thống kinh doanh online. Bao nhiêu trong số các bạn muốn thành công với kinh doanh mỹ phẩm online? Hãy giơ tay và nói tôi. Bao nhiêu trong số các anh chị và các bạn muốn thu nhập ít nhất mỗi tháng của chúng ta trên 50 triệu? Hãy giơ tay và nói tôi. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Nguyễn Huyền, tôi sinh năm 1978. Tôi đã khởi nghiệp kinh doanh từ năm 2011 sau khi rời bỏ vị trí phó giám đốc trung tâm thẻ của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội. Và từ đó đến nay thì công ty trách nhiệm hữu hạn mỹ phẩm Elali của tập đoàn Hòa Bình Group chúng tôi chuyên tâm vào kinh doanh mỹ phẩm và thực phẩm chức năng đến từ Hàn Quốc. Để có được cái kết quả thành công như những người mà các bạn đang mơ ước được như họ. Vậy thì tôi mới nói với các bạn là như này. Chúng ta đặt ra mục tiêu và hành động vì mục tiêu đó. Và tất cả những người thành công lớn họ đều có những cái mục tiêu rõ ràng. Và họ đều hiểu rằng là tại sao họ phải hành động hết mình vì mục tiêu đó. Ai có lý do đủ lớn, người đó sẽ có thành quả đủ tuyệt vời. Trước khi đi đến với cách là chúng ta làm thế nào để kinh doanh mỹ phẩm thành công, thì tôi muốn các bạn hãy xác định cho mình một cái lý do đủ lớn, một cái big why. Tại sao chúng ta phải giàu có? Tại sao chúng ta phải thành công? Thành công để làm gì? Nhiều tiền để làm gì? Sau khi những cái câu trả lời này nó thực sự được nung nấu ở trong đầu các bạn, ở trong con tim của các bạn, trong từng tế bào nữa, thì các bạn sẽ hành động một cách là sáng suốt nhất và quyết liệt nhất. Thương hiệu mỹ phẩm cao cấp liên tục tìm kiếm và phát triển mở rộng hệ thống đại lý, nhà phân phối, bán hàng trên toàn quốc. Chúng tôi tự hào là thương hiệu cung cấp đầy đủ nhất những kỹ năng phát triển nghề nghiệp cho hệ thống của mình. Khi làm việc với chúng tôi, bạn sẽ nhận được những lợi ích sau. 1. Đào tạo từ A đến Z. Bạn sẽ được cầm tay chỉ việc, hướng dẫn tận tình, được các chuyên gia hàng đầu đào tạo về marketing online, xây dựng thương hiệu cá nhân, kỹ năng livestream, kỹ năng tư vấn bán hàng, kỹ năng xây dựng đội nhóm. 2. Tạo website thương hiệu cá nhân để quảng bá hình ảnh, PR và bán hàng. 3. Đào tạo phát triển một kênh truyền hình riêng. 4. Tạo banner về cá nhân và thương hiệu và hình ảnh để làm thương hiệu. 5. Đào tạo kỹ năng viết content, viết bài PR quảng cáo. 6. Tham gia các nhóm kín để đào tạo và chia sẻ học hỏi kinh nghiệm. Bởi vì tất cả chúng ta đều vì một mục đích xóa mù mỹ phẩm, cùng một mục đích mang đến vẻ đẹp thuần Việt và an toàn cho tất cả mọi người. Tôi mong rằng trong hệ thống của tôi, tất cả hệ thống của Hòa Bình Group, chúng ta hãy nắm tay nhau để chúng ta có một cái nền tảng kinh tế tốt, để chúng ta xây dựng cái cuộc sống của chúng ta và xây dựng cuộc sống của đồng đội của chúng ta, để chúng ta có những cái chuyến du lịch cho bố mẹ, có những cái nguồn kinh tế để lo cho bố mẹ những cái sản phẩm bảo vệ sức khỏe tốt nhất. Thương hiệu mỹ phẩm cao cấp có nguồn gốc tự nhiên với sứ mệnh chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp. Hãy nhanh tay liên hệ với chúng tôi để được hợp tác, đào tạo bài bản.